student, student, học sinh, học sinh. Student. Can you spell student? You can. Let me see. Very good. S-T-U-D-E-N-T. Student. Giỏi quá! Jennifer tặng cho các bạn một món quà nè! Wow! Wow! Hay quá! Yeah! Student. Student. Học sinh. Học sinh. Please repeat after me. Xin lặp lại. Student. Học sinh. Great job.